chúng ta đã đi qua những ứng cử viên sáng giá nhất. Messi, Mbappe, Haaland, Ken, Dembele, Vinicius Junior. Mỗi người một phong cách, mỗi người một điểm mạnh, mỗi người đều có những khoảnh khắc khiến người hâm mộ phải đứng dậy vỗ tay. Nhưng World Cup 2026 vẫn còn một cái tên rất đáng để nhắc đến. Một cầu thủ không sở hữu tốc độ bùng nổ như Mbappe, không có thể hình áp đảo như Haaland, không phải biểu tượng toàn cầu như Messi. Thế nhưng, hiệu suất ghi bàn của anh lại khiến mọi hàng phòng ngự phải dè chừng. Đó là Mikel Oyarzabal. Có lẽ đây là cầu thủ âm thầm nhất trong nhóm cạnh tranh chiếc giày vàng. Ít xuất hiện trên trang nhất của các tờ báo, ít tạo ra những khoảnh khắc mang tính biểu tượng. Nhưng mỗi khi Tây Ban Nha cần bàn thắng, Oyarzabal thường biết cách lên tiếng. Đó là phẩm chất mà mọi huấn luyện viên đều đánh giá rất cao. 2 bàn thắng vào lưới Ả Rập Xê Út ở vòng bảng. Tiếp đó là cú đúp vào lưới Áo tại vòng 32 đội. 4 bàn thắng. Không phải con số quá nổi bật nếu so với Messi hay Mbappe, nhưng đủ để duy trì áp lực lên nhóm dẫn đầu. Quan trọng hơn, Oyarzabal đang duy trì phong độ ghi bàn rất ổn định cho đội tuyển Tây Ban Nha kể từ năm 2025. Điều đó phản ánh sự trưởng thành của một tiền đạo biết lựa chọn thời điểm xuất hiện trong vòng cấm. Một lần nữa, chúng ta lại quay về với yếu tố chiến thuật. Vì sao Oyarzabal có nhiều cơ hội ghi bàn? Câu trả lời nằm ở hệ thống vận hành của Tây Ban Nha. Đội bóng này vẫn trung thành với triết lý kiểm soát bóng. Họ kiên trì build up từ tuyến dưới. Các trung vệ không nóng vội. Tiền vệ trung tâm luôn chủ động mở góc nhận bóng. Khoảng cách đội hình được giữ rất hợp lý. Điều đó giúp Tây Ban Nha duy trì quyền kiểm soát trận đấu trong thời gian dài. Khi đối phương bắt đầu mất kiên nhẫn và dâng đội hình lên, khoảng trống phía sau mới thực sự xuất hiện. Và đó chính là thời điểm Oyarzabal khai thác. Không quá màu mè, không xử lý thừa, không chạm bóng nhiều. Chỉ một pha di chuyển đúng nhịp, một cú dứt điểm đúng thời điểm và bàn thắng xuất hiện. Đó là mẫu tiền đạo mà bất kỳ đội bóng lớn nào cũng mong muốn sở hữu. Đến đây, chúng ta có thể nhìn lại toàn bộ cuộc đua chiếc giày vàng World Cup 2026 dưới một góc nhìn rộng hơn. Nếu chỉ nhìn vào bảng xếp hạng ghi bàn, chúng ta sẽ thấy Messi và Mbappe đang dẫn đầu. Nhưng nếu nhìn sâu hơn vào yếu tố chiến thuật, câu chuyện trở nên hấp dẫn hơn rất nhiều. Messi ghi bàn nhờ khả năng đọc trận đấu thiên tài. Mbappe ghi bàn nhờ tốc độ và khả năng bùng nổ trong khoảng trống. Haaland ghi bàn bằng bản năng săn bàn hiếm có. Harry Kane kết hợp hoàn hảo giữa kỹ năng dứt điểm và vai trò thủ lĩnh. Dembele tạo ra sự đột biến từ những pha di chuyển linh hoạt. Vinicius Junior khai thác tối đa khả năng 1 đối 1. Oyarzabal lại nổi bật ở sự hiệu quả và tính kỷ luật chiến thuật. 7 ứng viên, 7 phong cách hoàn toàn khác nhau, nhưng họ có một điểm chung. Không ai có thể ghi nhiều bàn thắng nếu phía sau không có một tập thể vận hành hiệu quả. Đó mới là bản chất của bóng đá hiện đại. Người ghi bàn luôn được ca ngợi. Nhưng những đường truyền đầu tiên từ tuyến dưới, những pha xoay sở của tiền vệ trung tâm dưới áp lực pressing, hay những tình huống di chuyển kéo người của các đồng đội mới chính là nền tảng tạo nên bàn thắng. Đó là lý do chúng ta luôn nhấn mạnh 3 yếu tố xuyên suốt chương trình hôm nay. Build up từ tuyến dưới, vai trò của tiền vệ trung tâm và nghệ thuật khai thác khoảng trống. 3 mắt xích ấy kết nối với nhau, tạo nên những pha lập công đang làm rung chuyển World Cup 2026. Tuy nhiên, vẫn còn một câu hỏi lớn nhất. Ai sẽ giành chiếc giày vàng? Nếu xét trên phong độ hiện tại, Lionel Messi vẫn đang nắm lợi thế, 7 bàn thắng. Khả năng tận dụng cơ hội gần như hoàn hảo. Kinh nghiệm thi đấu ở những trận cầu đỉnh cao, đó là những lợi thế rất lớn. Nhưng khoảng cách giữa Messi và Mbappe gần như không tồn tại. Chỉ cần một trận đấu bùng nổ, mọi thứ sẽ đảo chiều ngay lập tức. Đặc biệt khi World Cup bước vào các vòng đấu cuối, số trận giảm xuống nhưng giá trị của mỗi bàn thắng lại tăng lên rất nhiều. Một cú đúp ở bán kết, một hat-trick ở tứ kết, hoàn toàn có thể thay đổi toàn bộ bảng xếp hạng.
Đừng quên Haaland vẫn đang chờ cơ hội. Harry Kane luôn biết cách tỏa sáng trong thời điểm khó khăn. Trong khi Dembele, Vinicius Junior và Oyarzabal hoàn toàn đủ khả năng tạo nên bất ngờ nếu đội tuyển của họ tiến sâu hơn. Vì thế, đây có lẽ là cuộc đua chiếc giày vàng hấp dẫn nhất trong nhiều kỳ World Cup gần đây. Không còn là câu chuyện của một cá nhân, mà là cuộc cạnh tranh giữa những trường phái bóng đá khác nhau, giữa kinh nghiệm và tuổi trẻ, giữa sự tinh tế và sức mạnh, giữa khả năng kiểm soát thế trận và những pha phản công tốc độ. Đó chính là vẻ đẹp đặc biệt của bóng đá đỉnh cao. Thưa quý vị, World Cup luôn tạo ra những người hùng, nhưng chỉ rất ít cầu thủ có thể biến mỗi kỳ World Cup thành một phần di sản của mình. Messi đang làm điều đó. Mbappé cũng đang đi trên con đường ấy. Và biết đâu, chỉ sau một đêm thi đấu nữa, chúng ta sẽ chứng kiến một cái tên khác bước lên đỉnh cao của cuộc đua ghi bàn. Bởi ở World Cup, lịch sử luôn được viết bằng những khoảnh khắc mà không ai có thể đoán trước. Cuộc đua chiếc giày vàng vẫn chưa khép lại. Mọi bàn thắng tiếp theo đều có thể trở thành khoảnh khắc định đoạt lịch sử. Và đó chính là lý do hàng triệu người hâm mộ trên khắp thế giới vẫn đang hồi hộp chờ đợi từng trận đấu của ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh. Nếu quý vị yêu thích những phân tích chiến thuật chuyên sâu, những góc nhìn đa chiều, cùng các bản tin cập nhật nhanh và chính xác về World Cup 2026, hãy nhấn tích video, đăng ký kênh và bật thông báo để không bỏ lỡ những chương trình tiếp theo. Hãy để lại dự đoán của quý vị dưới phần bình luận. Theo quý vị, ai sẽ là chủ nhân của chiếc giày vàng World Cup 2026? Lionel Messi sẽ hoàn tất một chương cuối hoàn hảo cho sự nghiệp huyền thoại? Hay Kylian Mbappé sẽ mở ra kỷ nguyên mới của bóng đá thế giới? Hoặc sẽ xuất hiện một cú bứt phá ngoạn mục từ Haaland, Kane, Dembele, Vinicius Junior hay Oyarzabal? Câu trả lời sẽ chỉ có trên sân cỏ. Còn chúng ta sẽ tiếp tục đồng hành cùng từng nhịp thở của World Cup 2026 cho đến khi tiếng còi mãn cuộc cuối cùng vang lên và một nhà vua mới của những chân sút chính thức được xướng tên. Writing.